Sophie Bảo Trân xin kính chào quý khán giả đến với đài Little Sài Gòn TV và chương trình luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Kính thưa quý vị, trong chương trình này quý vị có thể gọi vào đài để đặt câu hỏi trực tiếp với luật sư Norman J. Homen ở số phone là 714 893 3264. Một lần nữa số phone là 714 893 3264. Quý vị có thể đặt câu hỏi liên quan đến luật bồi thường tai nạn lao động, đó là Workers' Comp, luật an sinh xã hội SSI cũng như là SSDI, luật hình sự Criminal Law cũng như là luật thương tích cá nhân, đó là Personal Injury Law. Với những kinh nghiệm dày dặn trên 30 năm, luật sư Norman J. Homen đã từng đem đến cho thân chủ kết quả được bồi thường đạt mức tối đa. Và thưa quý vị, văn phòng luật sư Norman J. Homen có tọa lạc tại 2 địa điểm ở quận Cam, Garden Grove, địa chỉ là 13252 Garden Grove Boulevard, phòng 222. Số phone là 714 930 2357 và văn phòng ở El Monte, địa chỉ là 11100 Valley Boulevard, phòng 224 và một lần nữa số phone của văn phòng là 714 930 2357 và luật sư Norman J. Homen có nhân viên biết nói tiếng Việt. Và một lần nữa bây giờ quý vị có thể gọi vào đài Little Sài Gòn TV trực tiếp để nói chuyện với luật sư Norman J. Homen. Số phone của đài Little Sài Gòn TV là 714 893 3264. Một lần nữa 714 893 3264. Và lời đầu tiên Bảo Trân xin gửi lời chào đến luật sư Norman J. Homen, là luật sư rất là gần gũi với cộng đồng Việt Nam chúng ta. Hello, how are you doing today? Great to be here this evening. Thank you very much. Yeah, I was just saying earlier, you have a nice tan about you, and you look so re-energized. Yeah, I was on vacation for like a couple weeks ago. I was on vacation for a week, and it was nice for vacation. It was a little relaxing. I didn't think about the office too much. Yeah, but now you're back and you're ready and you're re-energized and wow. So now you're back to work, and so let's talk about work a little bit. Sure. I'm curious, for workers' comp, we've talked a lot about, you know, the basics about if you get injured, you get comped. Yeah. Right? If you get injured at work, you get comped. Yeah. But what if you are an undocumented immigrant? Would you still be comped? Yes. You still get workers' compensation benefits even if you are undocumented. So your status in the United States doesn't affect your ability to get benefits. As a matter of fact, there's a whole bunch of laws in order to protect you. There's a law that defense attorneys cannot threaten you or try to insinuate that they're going to call INS if they report you. Matter of fact, an attorney can be actually disbarred for actually doing that, for threatening you or threatening the clients or insinuating that they are going to have them deported. Employers aren't able, the laws protect them, they're not able to act on it. So you're going to get your workers' compensation benefits no matter whether you're legal or you're not legal in the United States. Dạ vâng, thưa quý vị, Bảo Trân thắc mắc rằng là khi mà nói đến luật bồi thường tai nạn lao động nơi sở làm đó, thì nếu mà người xin cái workers comp á, người đó là di dân bất hợp pháp hoặc là một người mà ở hơn cái hạn visa của mình á, thì người đó có được phép mà xin tiền workers comp bồi thường không? Và nếu xin á, thì có thể bị trục xuất hay không? Thì luật sư Norman J. Homen trả lời rằng là cái tình trạng của mình nó không có liên quan đến cái việc bồi thường tai nạn lao động. Cho nên là nếu mà quý vị là di dân mà đã ở lâu hơn cái hạn visa của mình vân vân thì quý vị vẫn có thể xin được tiền bồi thường lao động nơi sở làm. Tại vì có những cái luật mà bảo vệ cho những nhân viên trong các công ty, những người lao động. Và thêm vào đó thì những người luật sư biện hộ hoặc là những luật sư đối phương, kể cả những người nhân viên, họ không có thể hăm dọa quý vị là nếu mà quý vị lại xin tiền bồi thường là sẽ trục xuất quý vị hoặc là báo cho ICE
Và thêm vào đó là cũng có những cái luật đó, và nói rằng là những nơi sở làm hay là những sếp cũng không có được báo cáo hoặc là giống như là hăm dọa cho những người mà đang xin tiền bồi thường workers comp. Now I'm just wondering, why are there those laws then? Like to protect you, because you know I've seen it all with employers. Employers sometimes, the majority of employers are really good people. I mean, and they really try to help their workers, and they don't try to fight too much on getting benefits. But there is some employers out there that lie, basically lie to whether or not people get hurt at work or not. And you better be, employers who are thinking about doing that type of thing. Actually, I have one in mind right now that you better think about, because attorneys are getting more, applicant attorneys are getting more aggressive. There's laws out there that says basically you can go to jail if you're an employer for trying to deprive your employee of workers' compensation benefits. And there's several laws on the books, and there's several different types of laws. So you can go to jail for at least 2 or 3 years trying to play games with trying to deprive somebody of going, to try to lie and say somebody didn't get hurt. And I actually got somebody in the Vietnamese community I think is trying to do that, and I'm going to go after them. So be careful of that. Okay, so be very, very careful of trying to cover up somebody getting hurt and basically saying they didn't get hurt that day or something like that, when I got proof that they did. Okay. Wow, vâng, thưa quý vị, Bảo Trân hỏi rằng là lý do vì sao có những cái luật như thế, thì ông nói rằng là thì cũng có những nơi sở làm, những sếp thì không có muốn trả tiền bồi thường cho nhân viên mà đã bị thương ở nơi sở làm của mình. Và ông chỉ muốn nói rằng là đa số những người sếp, những người chủ của các công ty là những người tốt, nhưng mà cũng có những người mà họ muốn nói xạo và không có muốn nói ra sự thật, để mà nhân viên mà bị thương của mình không có được cái tiền bồi thường đó, và họ sẽ đưa ra những cái điều mà giống như là không, để che lại cái bằng chứng, hoặc là một lần nữa là hăm dọa nhân viên của mình, nói rằng là nếu mà nhân viên của mình mà xin tiền bồi thường sẽ tìm cách để trục xuất họ. Cho nên là ông giống như là cảnh cáo rằng là mình hãy nên cẩn thận nếu mà mình là một người sếp mà mình có những cái hành động mà để che đậy lại những cái bằng chứng mà nhân viên của mình bị thương tích nơi sở làm á, thì mình có thể vào tù từ 2 đến 3 năm. Và hiện tại bây giờ luật sư Norman J. Homen đang có một cái vụ như vậy trong cộng đồng người Việt chúng ta, và ông sẽ theo đến mức cuối cùng. Cho nên là quý vị hãy cẩn thận nha, nếu mà quý vị là sếp của một công ty và quý vị đang muốn mà che giấu lại, đó là một cái tội mà có thể mang đến 2 đến 3 năm vào tù. I didn't realize it was that serious. Yeah, it is very serious if people lie and try to cover up cases. It gets. Wow, đó là một cái việc rất là thận trọng, là rất là nghiêm, và thường tòa sẽ không có bỏ qua. Yeah. So anything else you want to add on to that? No, but if somebody wants to call in, sure, call in and ask me questions. I'm free to answer. Well, don't talk about workers' comp. We talk about Social Security, PI. I'll even talk about criminal if you like. Vâng, thưa quý vị, luật sư cũng nhắc rằng là quý vị bây giờ có thể gọi vào đài Little Saigon TV ở số phone là 714-893-3264 để đặt câu hỏi trực tiếp với luật sư Norman J. Homen, và bà Trân có thể làm thông dịch viên của quý vị. Và hôm nay là luật sư đã ngồi sẵn ở đài Little Saigon TV và sẽ trả lời miễn phí cho quý vị. Cho nên là quý vị hãy gọi vào, quý vị có thể đặt những câu hỏi liên quan đến luật bồi thường tai nạn lao động, đó là Workers' Comp, luật an sinh xã hội SSI cũng như là SSDI, luật hình sự đó là Criminal Law, cũng như là luật thương tích cá nhân Personal Injury Law. Alright, so with Social Security. Sure. So would a doctor get in trouble if they were to lie on their report about your... Oh, there's someone calling. Okay. Oh, sure.
Oh, they disappeared. Oh, disappeared. Xin lỗi nha, bà Trân không bóp phone kịp, mời quý vị gọi lại. So if the doctor were to write a false medical report, whether it's helping or not helping, what would happen to that doctor? You know what? Honestly, I've never seen it. I don't know. I've never seen a doctor. Basically, I have no knowledge of a doctor ever writing a false report. Honestly, in Social Security, it's sort of. I know nobody's really anything to gain. It's basically just putting down what a client thinks they can do and what they can do. And I know doctors charge money, so I know there is sometimes for the report they charge my clients. My clients have to pay it. So I know there's some gain. I mean, there's some advantages of writing a good report. But on the other hand, on the same thing with Social Security. Social Security sends them out to a doctor, and supposedly it's supposed to be independent, but we all know it's the doctors are hired guns for the Social Security in order to deny the client benefits. So, you know, they have their medical reports and we have ours. So, I mean, it's kind of all fair. Vâng, thưa quý vị, bà Trân thắc mắc rằng là vừa rồi thì chúng ta nói về những người sếp mà như là nói xạo và muốn che lại những cái bằng chứng mà không cho mình tiền bồi thường thì bà Trân hỏi rằng là khi mà nói về Social Security, Sở An sinh xã hội đó, thì thường là những người mà nộp đơn họ cần những cái báo cáo y tế, hồ sơ y tế của các bác sĩ. Thì chuyện gì sẽ xảy ra nếu mà bác sĩ đó thì viết không có đúng sự thật? Thì luật sư nói là thật sự ra là rất là hiếm có việc này, nhưng mà thực sự ra là cũng có những cái tờ báo cáo của mình đến một cái bác sĩ cá nhân của mình, và những cái báo cáo mà của an sinh xã hội họ mướn lại bác sĩ đó thì có thể là hai cái báo cáo nó khác nhau. So digging deeper into that, so when you are going to a doctor, is there like a specific list of doctors that you have to go in that's approved by the Social Security offices, or can you just go to any family doctor and then get their reports? No, yeah, that's exactly what it is later. Basically, how Social Security works, and people ask that question all the time. Basically, what we do is Social Security, when they do the first initial evaluation, what they do is they'll go out and get all your family doctor records for you at no cost to you, which is nice. In the very, very beginning, that's why I always tell my clients, make sure you list everybody in the beginning. So, because Social Security will go on and get them for you. And then, but at the same time, they're going to send you out to their doctor. So their doctor is basically going to start saying, there's a lot of, you know, all of your problems you have, and basically say there's nothing wrong with you, and basically send you back, say that you can go back to work. Okay, and trust me, if that doesn't work, and that their doctor says something good for you, then they're going to have an independent doctor who had never seen you in your life is basically going to review that report and say, no, that doctor's wrong, and there's something wrong with you. Trust me, that's how Social Security works. So people they all go crazy when they get denied in the initial level, and I tell them don't panic, because most people do, because that's the way the system works. But when they get to the trial, the hearing, then the judge looks at everything. They look at Social Security's doctors, they look at your family doctors, and they look at what your family doctors said about you. Like if the doctor fills out their report, basically saying, you know, what you can do and what you can't do. Because that's what that's what the judges want to see. They want to see what your doctor thinks you can do. How long can you sit? How long can you stand? How much can you lift? And then they want to compare that to what jobs that are available out there in the economy based upon your age. And that's basically Social Security in a nutshell. Oh, so simple. So simple. Vâng, thưa quý vị, bà Trân hỏi rằng là vậy thì khi mà nói đến những bác sĩ thì khi mà mình nộp đơn vào Social Security để xin tiền an sinh xã hội thì mình có được chọn bác sĩ của mình không, hay là mình phải chọn một cái list, một bác sĩ của Sở An sinh xã hội đưa một cái liệt kê, một cái list cho mình? Thì luật sư nói rằng là khi mà mình mới nộp đơn cho Sở An sinh xã hội họ sẽ xin một cái list của những bác sĩ mà mình đã đến,
Cho nên là cái giai đoạn này là rất là quan trọng, là quý vị hãy liệt kê tất cả những cái những người bác sĩ mà quý vị đã đến và sẽ có thể viết hồ sơ cho quý vị. Trong giai đoạn này thì Sở An sinh xã hội sẽ có thể lấy được những cái hồ sơ này mà không có chi phí, cho nên là sẽ không có trả tiền thêm cho quý vị. Những bác sĩ này sẽ không có trả tiền cho quý vị. Trong lúc đó thì đồng thời thì Sở An sinh xã hội sẽ gửi quý vị đến một bác sĩ riêng của họ, và thường là bác sĩ riêng của họ sẽ khám mình chút xíu và sẽ nói là người này khỏe lắm, người này có thể trở lại việc làm. Thì có rất là nhiều người trong cái giai đoạn này họ giống như là khủng hoảng lên, họ rất là sợ và họ tưởng rằng là họ không có được tiền an sinh xã hội. Nhưng mà sau đó khi mà ra phiên tòa thì thẩm phán sẽ nghe về và nhìn lại hồ sơ của bác sĩ của Sở An sinh xã hội và cũng như là hồ sơ của bác sĩ cá nhân, bác sĩ gia đình, và họ sẽ coi là mình có thể ngồi bao lâu, đứng bao lâu, nhấc đồ nặng bao nhiêu, và họ sẽ so sánh đó với những cái công việc mà mình có thể làm được, và họ sau đó sẽ có kết án. Đó là giống như là nói tổng quát của Sở An sinh xã hội. Alright, did you understand everything I said? Nope, not a word, but it's okay. It's great. Yeah, so I was thinking, like, do you prepare your clients to what they should say or how they should act with the Social Security doctor? Like, is it like bad if they like are over dramatic, or is it like, or they come and they look too healthy, or like how do you prepare them? Well, we just tell them just to act normal, and anything, whether it's workers' comp or it's Social Security, we always tell the client, do not exaggerate your condition, because if you exaggerate your condition and it can prove you exaggerate your condition, then it looks really, really bad. Doctors have what they call the Waddell signs, and basically it's this poor surgeon back in Switzerland, and to tell you the story, we got some good time. Nobody's calling in. People got to call in, so I'll tell dumb stories. So anyway, this doctor in Waddell, he was a surgeon, and he wanted to decide, make a little test, determine whether somebody needed surgery or not. Well, all of a sudden, a bunch of doctors from the insurance company get together in the United States and basically try to twist his test to determine whether or not he needs surgery and determine whether or not somebody's faking it. So what they do is they say he's got Waddell symptoms, when they basically touch you in a certain area or they make you move in a certain area where they know that's not possible that you would have pain. And they make you they test you purposely to see if you're going to say, yeah, I have pain. And when you say you have pain, then they write down, positive Waddell sign. That means the client's faking it. I'll let you. Wow. Yeah, so I'll just Okay. explain. Vâng, thưa quý vị, Bảo Trân hỏi rằng là thường khi mà trước khi gặp bác sĩ của Sở An sinh xã hội thì luật sư có nói chuyện trước với thân chủ của mình và giúp cho thân chủ của mình chuẩn bị cho cái cuộc họp mặt này không? Vì như là có thể là những người vô thì họ nhìn thấy khỏe quá thì có thể là bác sĩ sẽ không có cho họ nghỉ việc, nhưng mà đồng thời nếu mà người đó giống như là hơi diễn quá thì bác sĩ sẽ như là không có tin mình, thì thường là luật sư lại khuyên thân chủ của mình như thế nào? Luật sư nói rằng là có một cái phương pháp gọi là Waddell. Là trong cái phương pháp này là cái câu chuyện phía sau cái phương pháp này là có một bác sĩ ở Switzerland, ở Thụy Điển, thì ông muốn quyết định là người ta có nên được giải phẫu hay không, và khi mà họ thật sự đau hay là họ đang giả bộ hay thôi. Cho nên là những người bác sĩ ở bên Mỹ họ có một cái cách là họ sẽ thử coi người đó nói thật hay nói xạo. Thì những người bác sĩ này sẽ chạm vào một chỗ nào, một phần nào của người đó mà biết rằng là chỗ đó không thể nào đau được,
và họ sẽ đụng vô và hỏi là chỗ này có đau không. Thì nếu mà mà bệnh nhân đó và nói xạo và nói là vâng đau quá, thì có thể là người ta sẽ viết xuống là positive Waddell, là như là những cái cách mà những bác sĩ nói biết với nhau á, là bệnh nhân này đang giống như là đang diễn. Và cho nên là luật sư khuyên rằng là khi mà gặp với bác sĩ mà về Sở An sinh xã hội hoặc là cho các vụ mà xin bồi thường tai nạn lao động, thì lúc nào mình cũng nói sự thật và mình cũng bình thường thôi. Tại vì nếu mà mình diễn quá, mình làm quá đó, thì các bác sĩ cũng có một cái cách mà chứng minh rằng là mình nói xạo, và điều đó sẽ còn hại cho mình nhiều hơn nữa. I see. So after, and you said that most people, they don't get a good, like, what they want from the Social Security doctor. So after that meeting, how long would it be until the hearing date? That's the problem. That's the whole thing. Right now in Orange County, it's about a year and a half from the moment they apply to the time they get their hearing. Wow. So it's a long time, and these people don't have a lot of money or to be able to survive, and so I see. It's tough. I see. Vâng, thưa quý vị, bà Trân hỏi rằng á, là thì sau khi mà được gặp bác sĩ của bên Sở An sinh xã hội đưa ra đó, thì sau khi cái cuộc họp mặt đó thì thân chủ phải đợi bao lâu mới được có cái phiên tòa để thẩm phán có thể quyết định rằng và nhìn lại những cái hồ sơ của bác sĩ tư nhân của mình cộng lại với bác sĩ của Sở An sinh xã hội. Thì luật sư nói là đây là một cái vấn đề rất là lớn, tại vì sau khi cái cuộc họp mặt đó là đa số là mọi người phải đợi từ 1 năm rưỡi. Và đây là những người mà cũng làm việc có thể là không còn làm việc được nữa, không có nhiều tiền, cho nên là rất khó để họ có thể sinh sống được. Wow, that's rough. That is rough, and then they get really nervous before their hearing because they know they waited that long, and now they got their hearing coming up, and I can see sometimes their tension in certain people. Because they know, God, I waited all this long, and now the time is thing, and the hearings only literally last 45 minutes to an hour. It depends on how patient the judges are. And I've seen them last no more than 15-20 minutes. Oh my gosh! Yeah, So and you they waited 2 years or a year and a half just for 20 minutes of talking. Dạ, vâng thưa quý vị, vì chờ đợi quá lâu, có những lúc 1 năm rưỡi đến 2 năm để có một cái ngày phiên tòa này, thì rất là nhiều người thân chủ thì họ rất là hồi hộp, họ rất là run, và ông luật sư cũng nhận ra điều này. Và khi mà mới bước vô phòng tòa đó, thì khi mà lúc mà xử đó thì chỉ có là 45 phút đến 1 tiếng thôi, tùy theo thẩm phán kiên nhẫn như thế nào. Và ông cũng đã từng thấy những cái cuộc họp phiên tòa chỉ đến 15-20 phút thôi, mà những giây phút đó thì quyết định được là mình có được tiền an sinh xã hội hay không. Now, I remember in a previous conversation a long time ago, you said that the Social Security, sometimes they call your family members and they ask them questions. Like where in the timeline does that go? They usually do it in the very beginning of the stage, and that's what's kind of dangerous. And I've talked about that before. And that's sometimes better to have an attorney, because then the calls don't go to the clients, they don't go to the family members. They have to go to our office, and we can control the information that Social Security actually gets. But I've seen it in the past where maybe the father, like one case, an example, the father doesn't speak very good English. He puts the daughter on the phone to talk to Social Security, because obviously they're not going to have somebody call you up and speak Vietnamese, your native language, right? That would be too easy. So they talk to the daughter, and then the daughter starts thinking, doesn't really know what the father does at work, and starts talking about what the father does at work, and then Social Security takes and runs with that and uses it against the father. And then all of a sudden I'm down a year and a half later, and in court explaining to the judge what the father really does at work, and then all of a sudden the client gets benefits. But I mean, that was an hour and a half of, a year and a half of just waiting for nothing, no reason.
Dạ vâng, thưa quý vị, bà Trân hỏi rằng là bà Trân nhớ trước đây trong các cuộc đàm thoại trước đây thì luật sư có kể rằng là thỉnh thoảng là Sở An sinh xã hội sẽ gọi về nhà cho mình và nói chuyện với gia đình của mình. Thì trong cái thủ tục của khi mà nộp đơn Sở An sinh xã hội thì đây là giai đoạn nào? Thì luật sư trả lời rằng là thường là cái phần này là ngay khúc đầu. Đây là một cái phần rất là nguy hiểm cho thân chủ của mình, vì có những lúc thì họ gọi thẳng vào về nhà mình, gặp mình và có thể là mình trả lời sai hoặc là gia đình của mình trả lời sai và sẽ mất đi cái cơ hội để lấy tiền an sinh xã hội như vậy. Cho nên là khi mà mình mướn luật sư ngay từ đầu đó thì Sở An sinh xã hội sẽ gọi trực tiếp với luật sư của mình và cái văn phòng luật sư sẽ có thể kiểm soát được những cái thông tin gì mà Sở An sinh xã hội đã được nhận về cái hồ sơ của mình và sẽ không có bị trong cái tình trạng nguy hiểm như một thân chủ của ông. Khi mà Sở An sinh xã hội đã gọi cho nhà của ông thì ông không có nói tiếng Anh rành, cho nên là lại đưa phone cho con gái của mình, và khi đó thì con gái của mình cũng không có hiểu rõ lắm về những việc cha của mình làm và đã trả lời sai, làm cho Sở An sinh xã hội rút đi cái cơ hội để lấy tiền an sinh xã hội, lấy tiền bồi thường an sinh xã hội phúc lợi. Cho nên là sau đó là luật sư phải ra tòa và cãi và đã tốn thêm 1 năm rưỡi mới được cái tiền phúc lợi này cho thân chủ này. Cho nên là tốt nhất là ngay từ đầu quý vị hãy mướn luật sư. And you know, not only do you miss out all those benefits, I feel sorry for the girl too, because she must feel so bad that she had cost her father so much, exactly, you know, so much welfare. Well, sometimes I don't. You don't feel bad. No, I don't. Oh, okay. A lot of times people, these hearings go so fast, 90% of the people don't even know what happened. Okay. Yeah, I'm there, they'll go, what happened? Okay, and then the hearing's over with. And then when I walk out, like, stunned. So I don't ever really get into that kind of thing. I won't tell the father what happened. I know for the fact the father probably didn't even know what happened because everything went so fast. So, you know, I don't ever tell people things. People don't I only believe people really need to know what they need to do. Like if they do horribly during the trial, I won't tell them that. What matters is the result. Exactly. What? Yeah. You know, it's not going to help anything. It's over with, right? Vâng, thưa quý vị, bà Trân cũng nói rằng là thêm vào cái điều mà đã tốn thêm vài năm để lấy tiền phúc lợi thì cũng rất là tội cho gia đình của mình, tại vì nếu mà họ trả lời sai đó thì họ có thể hối hận và tiếc là họ đã tốn thêm vài năm và đã ảnh hưởng tới cái vụ án của mình. Luật sư nói rằng là thường là thân chủ của ổng thì nếu mà có những cái vụ như vậy thì ông cũng không có cần kể lại, tại vì cuối cùng là cái kết quả mới quan trọng. Cho nên là thường ông vô và ông cãi với thẩm phán và sẽ làm magic và sẽ có kết quả tốt cho thân chủ của ổng. I said that you just go in there, you do your magic and then you just give them the good results. I tried. Thank you. Vâng, thưa quý vị, cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình luật pháp với luật sư Norman J. Homen ngày hôm nay. Thank you so much for being here. I think we had a really good conversation. Yes, I do. Vâng, thưa quý vị, nếu mà quý vị có thêm những câu hỏi cho luật sư Norman J. Homen, quý vị có thể gọi vào văn phòng của luật sư Norman J. Homen. Số phone của văn phòng là 714 930 2357. Một lần nữa 714 930 2357. Sophie Bảo Trân xin kính chào quý khán giả của đài Little Saigon TV.